Vì sao học tiếng Anh Land Kingdom là có thể nghe nói được tiếng Anh lưu loát? Hơn 10.000 câu từ phổ thông nhất được bố trí vào 2 kỹ năng tổng quát và kỹ năng nói. Phương pháp học của Land Kingdom là giúp cho bạn nhớ từng câu từ và phản xạ lại trong vòng 7 giây. Thử hỏi hơn 10.000 câu từ mà câu từ nào bạn cũng nhớ và trong vòng 1-2 giây bạn có thể nói lại câu từ đó một cách rành mạch. Nghe là có thể hiểu ngay, mở miệng là có thể nói liền không cần suy nghĩ. Vậy thì các bạn có thể nghe nói được tiếng Anh lưu loát hay không? Mỗi kỹ năng đó các bạn được chia thành 100 quiz. Một quiz nó giống như một lớp vậy đó các bạn. Và các bạn phải học ở 2 kỹ năng này thì tiếng Anh của mình mới trọn vẹn đủ tất cả các cái câu thông dụng nhất và câu dành để nói. Trong kỹ năng tổng quát đó thì nó bố trí mọi cái câu từ, moi ra hết mọi ngóc ngách của cuộc sống để cho mình hiểu cái cách nói trong mọi lĩnh vực. Câu nào mình cũng nói, chứ không phải là chỉ nói câu chính, nghe được câu chính như cái cách học thông thường. Còn trong cái kỹ năng nói đó là mình học cái cách nói gãy gọn, những cái cách đối đáp gãy gọn thường ngày trong cuộc sống. Và 2 kỹ năng này nó sẽ bổ sung cho nhau. Và khi các bạn học hết 2 kỹ năng này từ đầu đến cuối thì nó mới đầy đủ các bạn. Trong mỗi cái quiz như thế này thì nó bố trí khoảng hơn 100 câu từ. Và trong 100 quiz như thế thì các bạn có khoảng hơn 10.000 câu từ cho một kỹ năng như thế này. Và nó bao hàm mọi trình độ từ vỡ lòng cho đến thông thạo tiếng Anh các bạn. Cái phương pháp học đó thì nó cực kỳ đơn giản. Nhưng mà cuối mỗi quiz đó thì nó bao gồm 2 cái bài thi. Thì 2 bài thi này nó được hiển thị sẵn ở bên ngoài. Một là bài thi tổng kết cuối lớp, là bài thi quiz. 2 là bài thi phản xạ. Và khi thi xong 2 bài thi này, bạn sẽ vượt qua được một lớp nha các bạn. Đối với cái bài thi cuối lớp, đó là bài thi nghe. Các bạn phải nghe và điền vào chỗ trống đúng 30 câu thì các bạn mới có thể qua được bài thi này. Cái yêu cầu mà điền vào chỗ trống đó các bạn là yêu cầu điền vào cả một cụm từ, chứ không phải đơn thuần là từ chính. Ý là nó đảm bảo cho các bạn nghe được trọn vẹn gần như cả câu, chứ không phải chỉ đơn thuần là một từ. Như vậy đó, để vượt qua cái bài thi nghe này thì các bạn phải học kỹ từng bài một trong lớp, rồi đến cuối lớp các bạn mới có thể thi đậu. Và nếu các bạn không thể thi đậu cái bài thi này bởi vì sau 3 câu mà rớt liên tiếp thì chương trình nó cho mình rớt là phải thi lại rồi, thì các bạn phải quay lại học từng bài trong lớp để thi bài thi này một cách dễ dàng hơn. Chúng ta thử chút nha các bạn. This is an egg. That's my hat. Đó là bài thi nghe. Các bạn phải thi đậu 30 câu trong bài thi nghe thì lúc đó cái bài thi phản xạ mới mở ra để cho mình thi các bạn. Tôi thích cái áo sơ mi này. I like this shirt. Đây là cách thi phản xạ các bạn. Các bạn chỉ nghe và đọc cái câu tiếng Việt mà thôi. Và các bạn có 7 giây, đồng hồ nó sẽ đếm ngược. Và trong vòng 7 giây đó các bạn phải nói. Nếu trong vòng 7 giây các bạn nói sai hoặc là không nói được câu đó thì xem như các bạn rớt câu đó. Mà rớt 3 câu liên tiếp có nghĩa là các bạn phải thi lại. Tại sao lại là 7 giây? Bởi vì trong vòng vài giây đầu tiên mà các bạn nghe không hiểu hoặc là muốn nói và không nhớ gì thì xem như các bạn đâu có thể giao tiếp được với người bản xứ, đúng không ạ? Trong cái bài thi này đó thì chúng tôi có áp dụng một cái công nghệ nhận diện giọng nói và máy học các bạn. Chúng tôi làm cho mọi việc nó dễ dàng đến độ mà nếu các bạn nói mà người khác nghe được thì xem như máy nó sẽ hiểu. Bởi vì bình thường cái công nghệ nhận diện giọng nói đó nó bắt lỗi phát âm của các bạn đó rất nhiều. Nếu các bạn sai phát âm một chút xem như là không vượt qua được. Nhưng cái công nghệ máy học của chúng tôi làm cho mọi việc nó dễ dàng. Miễn các bạn nhớ được câu từ và nói đủ câu từ, cho dù phát âm sai một chút thì chương trình nó nhận diện cũng ra và xem như các bạn trả bài thành công các bạn nhé. Hãy nhìn mặt trăng kìa. Hãy nhìn mặt trăng kìa. Mình có 7 giây. Look at the moon. Đó các bạn, tôi vẫn còn 2 giây nữa. Có nghĩa là nếu như chúng ta thuộc câu và nhớ nằm lòng đó thì trong vòng 1-2 giây là chúng ta có thể nói được rồi các bạn nha. Đó không phải con mèo của cô ấy.
That's not her cat. Chính xác các bạn. Cho nên nếu chúng ta không thuộc nằm lòng thì chúng ta không thể vượt qua cái bài thi này với 30 câu được. Nhưng trong cái bài thi đó, để thi được 30 câu này các bạn phải luyện đến 60 câu. Không biết là câu nào nó sẽ hiện ra để các bạn thi. Cho nên một bài thi các bạn phải thuộc nằm lòng đến 60 câu. Và các bạn cứ tưởng tượng qua 100 bài thi của 100 lớp thế này thì các bạn đã có hơn 10.000 câu thuộc nằm lòng. Và mỗi câu có thể nói được trong vòng 7 giây rồi đó các bạn. Và tưởng tượng rằng là với từng đó số câu thuộc nằm lòng, các bạn có thể giao tiếp được tiếng Anh như là ngôn ngữ thứ hai hay không? Nhưng để có thể đi đến được các cái bài thi cuối lớp này trong một lớp học thì các bạn phải học tuần tự các bài từ đầu cho đến cuối cái lớp. Nhưng cái phần học đó vì sao đó đáng giá? Các bạn xem đáng giá ở chỗ như thế này nè. Đối với một câu nó có cái video dạy đọc và phát âm từng âm tiết một trong từng từ một cho cả câu. Các bạn xem nha. It's a triangle. It's a triangle. Triangle. Đó là cách người ta hướng dẫn mình đọc làm sao được một câu cho đúng chính xác từng âm và từng từ đó các bạn. Sau khi các bạn nghe người ta dạy cái câu đó rồi, mình tập đi tập lại cho đúng rồi, thì mình thử bấm vào cái nút để xem coi máy nó nhận diện giọng nói mình chính xác hay chưa. Để tôi đọc thử cho các bạn xem. It's a triangle. Chính xác đó các bạn. Sau khi nghe mình luyện được rồi thì mình có thể thử giọng của mình luôn, thử xem coi máy chấm đúng hay chưa. Nhưng nếu các bạn chưa chắc về cái câu này mình đọc chính xác từng từ hay chưa đó, thì đó trong từng câu nó tách ra từng từ một và mỗi từ đều có video dạy phát âm riêng cho từng từ. Để tôi bấm một video từ cho các bạn xem. Triangle. Try. I. Right. Try. Angle. Aim. Go. Go. Triangle. Triangle. Tách ra thành từng nguyên âm nhỏ. Nguyên âm đó nối với phụ âm đứng trước và phụ âm đứng sau để hình thành nên âm của một từ như thế nào. Và đó là phương pháp học phát âm theo kiểu tách ghép âm các bạn. Để đảm bảo rằng là đối với bất kỳ từ nào mà các bạn học qua phương pháp đọc tách ghép âm này rồi thì các bạn phải phát chính xác đúng âm đó giống như bản xứ. Như vậy đó là cái phần học chuyên sâu của Lan Kingdom. Nó làm cho cái chương trình đáng giá hơn bất kỳ thứ gì hết. Một từ thì các bạn cũng có video phát âm của từ, một câu thì cũng có video phát âm của một câu. Và các bạn học được rất nhiều câu từ liên quan trong chính các câu từ các bạn đã học nữa. Thì đối với mỗi bài các bạn dừng lại học chuyên sâu, rồi đi hết tất cả các bài, đi đến cái phần luyện thi các bạn cũng có thể luyện chuyên sâu để cuối cùng có thể thi được 2 cái bài thi nghe và bài thi nói của từng lớp như thế. Thì các bạn đảm bảo là tất cả mọi câu từ cần thiết nó in sâu vào đầu đến độ mà các bạn có thể phản xạ lại trong vòng 1-2 giây. Thì lúc đó các bạn mới có thể nghe nói được tiếng Anh lưu loát các bạn nha. Mục đích của chúng tôi khi thiết kế Lan Kingdom với một cái tâm niệm ở trong đầu là chúng ta học là phải nói được tiếng Anh lưu loát. Còn nếu chúng ta học mà không nghe nói được thì xem như là công của chúng ta nó trở thành công cốc các bạn. Bao nhiêu lần chúng ta học mà không đạt. Vậy thì bây giờ đó chúng tôi thật sự muốn đây là cái chương trình cuối cùng giúp cho các bạn học lần cuối cùng để có thể nói được tiếng Anh lưu loát. Như vậy thì nhiệm vụ còn lại là của các bạn nên thử thôi, thử một lần và theo chương trình này một lần
Các bạn có thể học lại từ căn bản, từ vỡ lòng luôn, bởi vì trước nay đó mình chỉ học câu chính thôi. Bây giờ nó còn có rất nhiều các cái câu phụ, các cái cách diễn đạt phụ để giúp cho các bạn tập tành lại tất cả mọi thứ, học ngôn ngữ ở từng ngóc ngách trong cuộc sống để đạt đến trình độ thông thạo luôn các bạn. Bên cạnh cái video này, các bạn còn cần phải xem nhiều video hướng dẫn của Lan Kingdom học từng cái tính năng như thế nào để các bạn có thể nắm vững được cách và học sao cho đúng, học sao cho lợi nhất cho mình các bạn nha. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi.